Truyền hình Việt Nam vùng Hoa Thịnh Đốn, chúng tôi xin trân trọng kính chào quý khán thính giả. Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày thứ Ba, 27 tây tháng 5 năm 2014. Như quý vị biết, trong tuần lễ vừa qua là ngày lễ Chiến sĩ Trần Vong và được kéo dài từ thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật, thứ Hai và hôm nay chúng tôi muốn nói đến là những người cựu chiến binh. Họ vẫn tiếp tục những cái sinh hoạt của họ, đặc biệt là cái tổ chức NDQSA, tức là National Duster Crash Searchlight Association. Thưa quý vị, họ tổ chức từ ngày 24 tây đến ngày 29 tây tháng 5 cho sinh hoạt cho gia đình của những cựu quân nhân. Thưa quý vị, ngoài cái việc họ tham gia vào cái cuộc diễn hành ở ngày Memorial Day vào ngày thứ Hai, thứ Sáu là những người mà Rolling Thunder họ đã về đây, họ cũng là những cựu chiến binh. Và ngày Chủ nhật thì là ngày parade ở tại Washington DC. Ngày thứ Hai, ngày thứ Hai là ngày parade ở tại Washington DC. Và thưa quý vị, ngày hôm nay ở tại Tank Farm ở Nokesville, chúng tôi đang có mặt ở đây. Ở đây là một cái viện bảo tàng về tất cả những chiến xa mà đã từng tham chiến ở trong chiến tranh Việt Nam, cũng như là chiến tranh ở bên nước Đại Hàn. Thưa quý vị, với sự mời của ban tổ chức, cộng đồng Việt Nam, các cựu quân nhân, các chị ở trong gia đình Việt Nam, các quý vị trong gia đình nhà Việt Nam, các đồng hương cũng đã đến đây để thứ nhất là để trưng bày những sản phẩm về những tiểu công nghệ của Việt Nam mình, và đồng thời để trình diễn lại với những cái sinh hoạt của ngày xưa vào thập niên 60, 70. Thưa quý vị, và hôm nay ngày nóng vô cùng, chúng tôi nhận thấy rằng là mọi người đang mặc lại những cái bộ quần áo của ngày xưa, những chiếc áo bà ba, những chiếc áo tứ thân, những chiếc áo dài mà eo thiệt là nhỏ và dài. Cũng có người hóa trang làm như là bà Ngô Đình Nhu của cái thời 60, 70. Thưa quý vị, chúng tôi xin mời quý vị theo dõi những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được trong buổi sinh hoạt ở tại Nokesville, Virginia. Cái hàng chữ là Every day is Monday, trời ơi. Và một người khác thứ hai vẽ công cái chiếc đĩa và với cái hàng chữ là phóng. Sẽ sách báo tài liệu nói về chiến tranh Việt Nam sưu tập. Cái này thức phẩm của Maryland. And from the South Vietnamese forces who are here today to tell their story, not to mention some of the most beautifully dressed women I've ever seen in my life. Thank you for coming out today. Yeah, right. 66, 67 November, 1st Battalion, 44th Air Defense at Trong. Yes, we were in the parade yesterday. I rode in the Duster yesterday. It was nice. Wow, yeah. Because then you knew what it was. This far you take it and pull it up. Yeah. We had one that didn't open it up. Yeah. You know what happened? His gun was misfiring. Another round went in. They were getting overrun, so he reached in, and the 40 millimeter shell burst in his hand. Oh. You need the pin to take it out. Yeah, you need a pin. You gotta have the bobby pin. Yep.
the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars, and the home of the brave. Republic of Vietnam National Anthem will be sung by Hoàng Anh. Màu hiên thờ dưới cờ công dân ơi, mau làm cho cõi bờ thoáng cơn tàn phá vẽ vang, nổi giông sương danh nghìn năm dòng sông lạc hào. Make you remember what you did and what you fight together with us before. One more time. Thank you. And go ahead and take a picture for remember. Feel that heat just from over here, my God. On behalf of the Vietnamese American community of Washington, D.C., Maryland, and Virginia, I'm really proud to be here, close to brother in arms and brother in life. This a little gift that we want to present to you, and so let it stay with this museum. Just a little gift, but I'm sure that we will present a lot of things. Our fight together against communism for the freedom of a nation. Thanks, folks. There it is. Things into motion, I had no idea we would have the turnout of the ADA group, DQS and DQSA here, and then to have our wonderful cultural sharing with the Vietnamese community in the Washington, D.C. area is just unbelievable. I can't say anything more than that. Again, thank you very much. All right, midway. Cảm ơn ông Phạm Hùng. Thank you, Mr. Phạm Hùng over there anyway. Thank you. For somebody worry, why do I let myself worry? Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi, la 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 la, la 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 la, những người cùng gió chan hòa niềm vui say sưa, la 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 la, la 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 la, ôi đời đẹp quá tràn bao ý thơ, một tình thương mến như lời hát câu ca, la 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 la, để lòng thương nhớ bao ngày quá lâu xa, la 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 la, sống mãi trong tôi bao hôm nay sẽ không phai, la la la, Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Tiếng cười cùng gió chan hòa niềm vui say sưa, la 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 la, la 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 la, ôi đời đẹp quá tràn bao ý thơ. Này giữ lấy trái tim này tròn niềm vui, dường như có em một với người.
like an old teardrop in my eye, country road, take me home to the place I belong. Country road, one more time. Country road, take me home to the place I belong. Virginia, mountain mama, take me home. Country road, take me home. Country road, take me home. Country road. Thank you very much. I feel good. We used to sing, "We gotta get out of this place," but I think everybody would say, we like this place. This was a great afternoon, everybody. We have... No, I'm not gonna... Heart of the city, where the light is to shine. I ain't got no more words. My brain isn't working. No, we don't have time for that. Everybody's getting hot and stuff. As great as this day has been, we have 2 more program parts to go. We're gonna have to rush through the next one as best we can, but it's really, really special. And then we're gonna have a closing flag ceremony at the end. I hope we get to it around 4 o'clock and get you back on the buses. All right. This is Debbie Clark, a Red Cross donor dolly who served in Vietnam. I think everybody's got a chance to see her. They had lots of responsibilities and duties in Vietnam. They were the round eyes. They were the round eyes that would come out to the fire bases and put on little programs and skits and give out candy. And when you didn't write home and the Red Cross would get a call, they would be out there and pestering you to write your parents home and stuff. Debbie Clark is a friend of mine, and I want to introduce you again, and then we're going to have our special program. As I would say in Vietnam, hi, I'm Debbie Clark. I'm from Falls Church, Virginia. I've been in country for 3 months. And then all the guys who'd been here longer would razz me for the rest of the day. Anyway, I have a special treat today. I brought the mail. And so what I'd like to do is run the mail call for you. For a little background, the Ladies Auxiliary has secretly, for most part, has prepared letters that they would send to their husband or loved one when they were in Vietnam, and we're going to call mail for all of the DQS guys. So everybody get close up here because we got to get through these quickly. All the DQS guys come up close. Okay. And if you can do it alphabetically A to Z, I'd really appreciate it. All right.
hi, Richard. I heard that you up there and welcome the Vietnamese community and the veterans of Vietnamese Armed Force. And I heard one thing you said, that's the first time you see the Vietnamese dress. And so first, can you tell us about this museum and then explain maybe a little bit about some vehicle here and how they maintain it and how they get all this vehicle here. Okay. Well, first of all, the vehicles here are part of what was known as the Virginia Museum of Military Vehicles, a collection, a private collection owned by Mr. Alan Kors. And these vehicles are going to become a centerpiece for what will be a larger museum in Prince William County, referred to as the Americans in Wartime Museum. And this museum is going to ultimately have not only the military vehicles and equipment, but it's also going to have a place where people will actually be able to see these vehicles run and operate. There'll be places for reenactors. There'll be places within the building structures that will afford the opportunity for speakers to come and talk to people in kind of a classroom environment or a larger auditorium. There'll be places where, for instance, authors can bring their books and talk about their stories and their research. As far as this museum here, this collection, Mr. Kors has been collecting vehicles for many, many years, and we've got vehicles that go back to World War II and even a few that go earlier than that. We actually have a World War I tank that we're restoring, but as you can see behind me, we have an M113, and that was a vehicle that was used very prominently in the Vietnam conflict by both U.S. forces and by South Vietnamese forces. So we're thrilled to have a vehicle like that in this collection because it sort of ties in the story of the military equipment with the story of the soldiers who fought in Vietnam, both the U.S. soldiers and those in the Army of South Vietnam. When it started, the museum established? Well, I have been coming out here to Mr. Kors' collection since 1993. He actually sort of began to show things off in the very early 90s. He had bought a few vehicles, and the collection just kind of grew and grew and grew. And the open houses each year that we do have grown too. I've been a volunteer here since '93, and I've seen it go from about 400 people standing here on the pavement to see 10 or 15 vehicles to up to 2,000 vehicles, or I'm sorry, 2,000 people out here during the day on this grassy field, looking at almost 80 vehicles lined up out here. So it's really grown. The interest is there in the history and the equipment. So we see ourselves as an educational tool here. Kính thưa quý khán giả, như chúng tôi có trình bày với quý vị là hôm nay là ngày thứ ba và mọi người đang có mặt ở tại một cái viện bảo tàng về những cái chiến cụ của trong thời chiến, kể từ thế kỷ, cũng có thể là trong Thế chiến thứ nhất và Thế chiến thứ hai. Và ở tại Việt Nam mình cũng có những chiến xa đã dùng những là chiếc xe tăng như chiếc mà chúng tôi đang đứng ngay trước mặt đây là đã dùng trong chiến tranh Việt Nam, thưa quý vị. Và bây giờ mời quý vị nghe một vài phút nói chuyện với ông Đoàn Hữu Định, Chủ tịch Cộng đồng và cũng là cái người đã coi như đại diện cho bên Cộng đồng để tham dự cái buổi sinh hoạt hôm nay tại Nokesville. Dạ chào ông Định. Dạ thưa kính chào chị Bên Mai và kính chào quý vị khán thính giả của Đài truyền Việt Nam và Thịnh Đốn. Ngày hôm nay, Cộng đồng Việt Nam Washington DC, Maryland và Virginia có mặt ở tại một cái địa điểm nó gọi là cái nông trại của xe thiết giáp. Tiếng Mỹ nó là The Tank Farm ở tại Nokesville, Virginia, ở gần Manassas. Sau khi được lời mời của một hội cựu chiến binh Hoa Kỳ tham chiến ở tại Việt Nam, thì cộng đồng Việt Nam và Washington DC, Maryland và Virginia có bàn với Liên hội cựu chiến sĩ Việt Nam Cộng hòa vùng Washington, vùng Thịnh Đốn và phụ cận để làm sao tạo lại một ngày Việt Nam trong thời chiến tranh vào thập niên 60 để cho những cựu chiến binh mà Hoa Kỳ tham chiến ở tại Việt Nam và gia đình có thể sống trở lại một ngày mà những người chiến sĩ Hoa Kỳ đã tham chiến và đã có mặt ở tại Việt Nam, để cho gia đình họ thấy rằng là trong cái thời gian mà chiến tranh á, mặc dầu chồng con họ hay là cha đều có những cái giờ phút rất là nguy hiểm đương đầu với những cái cuộc tấn công hay là những cái cuộc đi truy diệt cộng sản đó, thì khi mà họ về gần giao tiếp với những người Việt Nam trong cái thời đó, thì họ thấy rằng là Việt Nam
với một cái chính phủ dân chủ, có ba quyền hành pháp, lập pháp, tư pháp đàng hoàng, và đang xúc tiến để mà ngoài cái vấn đề mà bảo vệ an toàn cho người dân sinh sống, còn lo vấn đề gọi là cải tiến một cái xã hội cho những cái người dân ở miền Nam Việt Nam lúc đó có một cuộc sống thật là thoải mái, cũng như là một cuộc sống lúc nào cũng theo đúng thời trang và tiến bộ của văn hóa và văn minh thế giới lúc vào cái thời gian ấy. Thì ngày hôm nay có mặt ở tại đây, chúng tôi thấy rằng là ngoài những người cựu chiến sĩ của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, còn có các đồng hương, tất cả mọi người đều đến đây trong những cái trang phục của thời trang lúc ấy để mà làm sao tạo lại cho những cái chiến binh Mỹ ở tại Việt Nam họ có lại được những cái hoài cảm, những cái dư âm mà họ đã từng trải qua trong cái nỗi có thể là sợ sệt lúc đấy. Thì bây giờ họ thấy rằng là những cái gì đó là một thời gian đã qua, họ đã cam chịu, gia đình của họ cũng biết được và có thể là chia sẻ với họ. Thì đây là cái lần đầu tiên sau 39 năm người cựu chiến binh Mỹ họ nói rằng là cộng đồng nên hợp tác và giúp họ trong tương lai để mà thực hiện làm sao cho cái nơi này thật sự nó là một cái bảo tàng viên của các chiến xa và xe thiết giáp của Hoa Kỳ từ thời Thế chiến thứ nhất qua Thế chiến thứ hai, rồi chiến tranh Đại Hàn, chiến tranh Việt Nam và sau cùng mình thấy là chiến tranh ở tại Trung Đông. Thì họ có thể rằng là nhờ cái sự tiếp tay của hiểu biết của những người cựu chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa đó giúp cho họ có được những cái hình ảnh và những cái những gì mà thiết thực nhất. Đó là tất cả những gì mà ngày hôm nay cộng đồng cũng như là Liên hội cựu chiến sĩ mong là tất cả các đồng hương mà không có đi tham dự được trong cái ngày gọi là dã chiến ngoài trời ngày hôm nay thì có thể qua được hình ảnh này thấy được cái sinh hoạt của cộng đồng Việt Nam vùng Washington DC, Maryland và Virginia ngày hôm nay. God speed your love to me. Long live to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Of the Republic of South Vietnam. Ngày giải phóng, đồng lòng cùng đi, hy sinh tiếp thì trên sông, vì tương lai quốc dân cùng sống và phát thanh, làm sao cho những sông từ nay luôn vững bền, cho anh ơi em đừng giao.
Chương trình truyền Việt Nam vùng Hoa Tịnh Đốn đến đây xin tạm chấm dứt. Xin kính chúc quý vị một tuần lễ an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình phát hình tuần tới cũng vào ngày và giờ này.